chương trình Giải Mã Tình Yêu của chúng tôi ngày hôm nay. Đây là một chương trình giải mã những cái rắc rối, những cái góc khuất của tình yêu. Và chúng tôi không thể nào thiếu được 9 gương mặt khả ái, 9 cô gái của chúng ta ngày hôm nay. Và đồng hành với Bimax ngày hôm nay đó chính là hai chàng hot boy Gia và Quang Bảo. Chúng ta không thể nào thiếu được một vị khách mời, đó chính là ca sĩ Hoàng Bách. Hello em đây kia chơi. Hello em. Chào anh. Chào các bạn. Hôm nay rất là vui khi mà được sự xin lỗi mọi người, không có phải nghề của tôi. Hôm nay rất là vui khi được mời anh đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Anh có chia sẻ gì cái cảm xúc của mình ngày hôm nay được mời đến chương trình không ạ? Cảm xúc của Bách thì bây giờ nói chung là choáng váng. Dạ. Mình bình thường ở nhà mình nhìn một hai người đẹp quen rồi, bây giờ nhìn Nhiều quá đúng không anh? 9 người. Em thấy anh nhìn thẳng không? anh cái quay qua bên kia là anh sẽ không quay ngược lại đầu lại nữa, tại vì cái sức hút bên này nó lớn quá. Dạ. Vậy chúng ta còn rất là nhiều những điều thú vị ở chính cô gái này nữa. Và mời anh về vị trí cũ của mình ha. Cũ. Mới. Dạ mời anh về vị trí mới ạ. Em bẻ giúp anh cái đầu ngược lại đó. Dạ. Cảm mời anh. Vâng ạ. Và chủ đề ngày hôm nay của chúng ta đó chính là gì anh Bảo hả? Em làm MC mà. Nhưng mà em quên cái chủ đề của mình rồi. Chủ đề của chúng ta ngày hôm nay chính là ghen làm sao cho hiệu quả nhất. Vậy chồng. Thôi em thấy là chắc em về lại vị trí kia em ngồi chắc hơn á. Hay là em muốn đổi qua bên đây ngồi không? Bên đây ngồi. Em nhiều chưa? Đổi chỗ lại phải không? Dạ trả lại anh. Rồi. Ok, cảm ơn em. Dạ cảm ơn anh rất nhiều. Sao Phương không mời? Bước hết người luôn em mời bạn này là sao? Được không? Thấy được không? Cũng tạm. Dễ thương mà đúng không? Đó, cái lần sau mà lỡ nhưng mà em Dễ thương. Miếng hết người luôn. wow. Bớt sến hơn anh Bảo, ý là kiểu quay vào đáng yêu hơn. Đáng yêu hơn. Anh nghĩ là em có thể dừng lại cái việc hỏi phụ nữ rồi. Tại vì phụ nữ người ta không biết người ta đang nói gì đâu. Đôi khi là thấy anh Bách đẹp trai quá cho nên là họ bị bấn loạn tâm lý chút xíu. Em cũng thông cảm được cái chuyện đấy, không sao cả. Rồi ngày hôm nay chủ đề của chúng ta là ghen như thế nào cho hiệu quả. Thì ngày hôm nay là trước khi mà đến với những câu chuyện của các cô gái thì hỏi anh Bách trước đi. Anh có bao giờ là bị ghen chưa? Vợ ghen á. Tính vợ thôi gì. Tính vợ thôi. Anh ơi, anh muốn tính người khác nữa à. Thực ra bây giờ đến giờ này cái anh sợ nhất là con gái anh ấy ghen. Bởi vì ví dụ như bây giờ có thỉnh thoảng có đêm anh ngủ với hai đứa thì con gái anh kiểu gì nó cũng chiếm lĩnh cái chỗ nằm giữa. Đèn một mình nó độc chiếm bố thôi. Đó thì cái đấy là anh khó khăn nhất, bởi vì lúc đấy là bạn ấy không hợp tác, không cần lý lẽ, không cần cái gì hết. Đấy, anh nghĩ đấy là một cái đặc trưng rất bản năng của phụ nữ. Nhưng mà nếu mà nói về vợ thì thực ra là anh đọc trong kịch bản thì có nói là có bao giờ anh Bách sợ vợ với anh ghen không? Anh nghĩ cái chữ sợ vợ nó rất là hợp lý. Tại sao anh? Tại sao lại hợp lý? Tại vì đàn ông muốn sống lâu thì phải sợ vợ. Đàn ông muốn sống lâu thì phải sợ vợ. Kéo quá, dễ thương quá. Cái chuyện sợ vợ ghen không thì thế nào nhỉ? Cái anh sợ nhất là vợ tổn thương, không phải sợ vợ ghen. Nên là anh cố gắng anh làm cái gì đúng nhất có thể. Còn nếu mà sai thì giấu đi. Ăn vụng là phải chửi mép hả anh hả? Anh ít ăn vụng lắm, thỉnh thoảng ấy. Chị có coi chương trình này không anh? Anh không chắc nên nhìn có phát YouTube mà. Dạ có TV luôn anh. Không có gì để em tắt Facebook qua cũng được. Vì mà sao anh đang công tác nước ngoài mà bà ấy chỉ xem Facebook hoặc là... Thì em gửi đường link qua cho nước ngoài coi. Cảm ơn em tốt lắm. Trời ơi, chưa bao giờ thấy chị Phương tốt vậy luôn ha. Ngày hôm nay chị Phương thiết được muốn thay đổi MC rồi khách mời luôn hả chị Phương ha? Rất tuyệt vời. Rồi thế còn các bạn trai khác thì sao? Các bạn có sợ cảm giác là bị bạn gái ghen không? Có chứ anh. Có anh, con gái mà ghen là dã man lắm. Kinh khủng. Có thể cào cấu xé bứt nút. Ôi thà vậy anh ơi, nhưng mà nhiều khi mà ghen xong ngồi im ngồi dầm hoài. Đúng rồi, anh sợ mấy cái trò đó. Cái nghĩa là dầm hoài luôn, không nói tiếng nào cái gì. Có ba người ở đây là mỗi người sợ một cách ghen riêng. Thế thì chúng ta hãy cùng coi là ngày hôm nay các cô gái ghen như thế nào nha. Rồi câu chuyện đầu tiên, anh ghen thấy khó chịu thế nào thì em cũng cảm thấy như vậy đó. Giống như dằn mặt vậy đó. Giống như dằn mặt cái ai vậy?
Linh. Dạ, xin chào mọi người, đây là cô chị của Gia Linh. Thì kiểu giống như là chắc chắn ai yêu thì cũng ghen, con trai con gái gì cũng vậy. Thì bạn trai em cũng sẽ hay ghen. Nhưng mà em cũng muốn là khi bạn trai em ghen á thì tự nhiên em lại thấy vui. Tại vì lúc đó là cái cách mà em nhìn thấy là bạn đó có yêu em. Thì nhưng mà có những lúc bạn ấy ghen làm em rất khó chịu, là khi cái câu chuyện đó là cái người bạn đó thích em thôi, chứ em không thích người bạn đó mà vẫn ghen. Cho nên là đôi lúc em muốn chọc lại để ảnh biết cái cảm giác là em cũng như thế đó. Thì khi mà em muốn chọc cho anh đó biết ghen á, em sẽ giả vờ nhắn tin không phải với người nào khác đâu, bạn của em thôi. Nhưng mà đáng lẽ câu đó không buồn cười. Nhiều lúc đang chửi em mà em cũng phải là vất cười. phải cười sâu, giống như là phải cười giống như là mình đang nhắn tin một người nào đó đó. Thì cái người yêu em sẽ ghen, sẽ kiểu giống như sẽ không nói gì đâu, thấy rồi nhưng giả vờ bình tĩnh lắm. Ủa lúc nãy em nhắn tin với ai vậy? Cái ai đâu, nhắn tin hồi nào đâu. Em sẽ giả vờ bạn em mà bạn ơi. Ủa anh biết không, anh có biết bạn đó không? Cơ anh không biết đâu mà em cũng không muốn để biết nữa. Cái xong lúc đó là đỉnh điểm rồi, là sẽ ghen, sẽ nói này kia. Thì anh nói là đã bao giờ em ghen chưa? Nếu như mà em ghen thì em sẽ biết anh đang ghen như thế nào. Thì giống như là bạn đó, bạn cũng rất khó chịu khi mà bạn ghen. Thì bạn biết, tại em cũng khó chịu khi mà em ghen, mà em ghen ảnh em cũng khó chịu, là tự nhiên sao có người yêu rồi mà lại có thể nhắn tin hay là có thể cười với người khác dạng vậy đó. Hồn Anh nghe thấy cười anh cười ơi. Anh xin lỗi. Không sao chứ. Anh trông anh nội tâm vậy chứ anh cũng Không, em đang mong chồng tín hiệu đó từ phía anh. thiệt luôn. Tại vì anh nghĩ là yêu nhau thì mình vẫn phải cười với người khác. Ví dụ em đang cười với anh này, anh cười với em này. Có nghĩa là em ghen rất là linh tinh. Nói chung là con gái mà nó ghen linh tinh vậy đó. Thì đó là cái cách đây là em đang chọc cho bạn em ghen. Cuối cùng em có bị giận không? Đương nhiên là có. Nhưng mà em thích. Hơi trẻ con không? Nhưng mà em thích. Nhưng mà bị vậy nè, cái em bị dở quá. Cái thời điểm đó là cũng đang có một cái bạn nhắn tin cho em. Thì cái em lại chọc đúng cái thời điểm đó quá. Bạn đó bạn dành bạn coi cái điện thoại, bạn muốn coi. Thì lúc đó em không cho coi thiệt. Nhưng mà khi bạn coi thì bạn giận luôn. Nhưng mà lúc đó là không quan tâm lúc nãy em cười với ai, mà quan tâm cái tin nhắn là cái người này là ai. Thì đúng rồi, người ta đâu có biết gì đâu. Thì đó vậy đó. Rồi xong em bị ghen ngược lại, là đang chọc cho người ta ghen đó mà bị ghen ngược lại luôn. Em thành công rồi. Em chồng người ta ghen thiệt. Cái này người ta gọi là vừa đó. Cái kiểu là chọc cho người khác ghen á thì em thấy nó cũng hay á. Ví dụ như là cái câu chuyện của em nó cũng liên quan một chút đến câu chuyện của Gia Linh nói, nhưng mà nó theo một cái chiều ngược lại một tí. Là bạn trai của em á có nhắc về người yêu cũ, thì nói á là đây là cái người yêu mà có rất là nhiều kỷ niệm với bạn ấy, và có thể nói là hai người gọi là quá hợp nhau. Và chính bởi vì cái điểm quá hợp nhau như vậy mà khi mà hai người mà có xích mích á thì kiểu là hiểu nhau quá rồi, nên là không thể nào mà hàn gắn lại được nữa. Cái ý mà bạn đó muốn nói là có nghĩa là đôi khi mà khác nhau một tí á thì nó sẽ hấp dẫn hơn, hai người sẽ bù trừ cho nhau. Thì nói chung là em nghe bản thân mình đó, khi nghe nhắc đến người cũ mà kiểu là nó là hợp này nọ kia thì mình sẽ ghen. Nhưng mà em là người có cái tôi cũng khá là cao, nên em sẽ không nói ra em ghen. Em rất là tức trong bụng. Để là bây giờ mình phải làm cách nào để làm cho nó ghen lại. Lại thải cho bụng. Em cũng kể là ngày xưa là bạn trai của em với em á cũng kiểu là cực kỳ hợp luôn. Nhưng mà thực chất là cái bạn mà đang đi với mình đó là mình thấy là bạn đó hợp nhất. Nhưng mà mình bịa ra, mình nói là cái bạn đó là ngày xưa cũng cực kỳ hợp với em luôn. Và sự là khi mà chia tay bạn ấy thì em phải mất một quãng thời gian rất là dài để em có thể là quên đi người đó. Nói chung là em nói ra tất cả mọi thứ để mà gọi là đánh thức cái sự ghen của bạn này. Và em đã thành công. Và khi mà kiểu là bạn này, khi mà hai đứa nói chuyện rồi xong bạn này nói là thôi, nói chung là mình đừng có nhắc đến người cũ nữa. Thì em mới bảo thực ra thì em nghĩ là tốt nhất thì mình không nên nhắc nữa. Và có lẽ là anh cũng đã hiểu cái cảm giác hồi nãy là em vừa trải qua rồi. Là bởi vì kiểu là ăn miếng trả miếng thôi. Anh làm em ghen thì em cũng phải là làm anh ghen lại để xem như thế nào. Em chỉ muốn là ví dụ như là thấy người này
mình đang chịu cái cảm giác mà người đó mang lại cho mình, thì mình phải làm thế nào là muốn người đó phải hiểu được cái cảm giác mà mình đã từng trải qua. Nhưng mà nếu mà em có làm á thì đừng có nói cho người ta biết là em cố tình em làm cái chuyện đó. Tại vì nếu như đàn ông như anh nhá, mà anh biết được rồi em cố tình em làm cái chuyện đó thì anh cảm thấy rằng là em đang rất là kiểu là muốn ăn thua đủ với anh trong tất cả mọi thứ, và anh sẽ không tiếp tục có mối quan hệ của anh với em nữa. Không, rõ ràng có nhiều người đàn ông ta nghĩ như vậy, cho nên em phải cẩn thận cái chuyện đó. Anh xin lỗi Bảo, nhưng mà anh nghĩ thế này, cái chuyện đấy nếu mà một người đàn ông thực sự người ta yêu cô gái đó và người ta trân trọng cái tình cảm cô gái đó, thì người ta nếu mà ở một cái mức vừa phải như em nói ấy, thì anh nghĩ người ta sẽ trân trọng hơn cô gái này. Nghĩa là mình chỉ khuyên thôi, ý là cái gì nó cũng có mức độ vừa phải. Quá thì lại không hay. Thì với anh thì anh sẽ thấy là cô gái này đáng yêu. Cái chuyện đấy nó cũng đáng yêu, nhưng mà tất nhiên là nó cũng vừa vừa thôi. Hơi mệt đó. Nói chung là hại, nhưng mà đàn ông sợ phiền lắm, sợ mệt lắm. Đúng rồi. Bây giờ với cánh đàn ông, chúng ta có nên là làm lại cái cảm giác, tạo cảm giác đó ra cho phụ nữ không? Anh thì không. Đi mát cũng không. No. Anh luôn luôn cố gắng mọi cách có thể. Anh nghĩ là trong anh với vợ anh quen nhau đến giờ 15 năm rồi. Từ lúc bắt đầu yêu nhau cho cưới nhau thì anh nghĩ là có một lần duy nhất thì anh làm vợ anh khó chịu. Lúc đấy anh hơi vô ý. Anh không phải là cố ý, là anh nhắc hơi nhiều về cô bạn gái cũ. Lúc đấy anh với vợ anh mới quen nhau được khoảng nửa năm. Mà trong khoảng thời gian nửa năm đó thì anh rất là thoải mái. Vợ anh cũng tỏ ra rất là bản lĩnh, rất thoải mái. Mặc dù cô lần đầu có bạn trai là anh, thì anh còn chở cô đến thăm nhà bạn gái cũ của anh. Bởi vì anh có cái thói quen là dụ Tết nhất hay là gì thì anh vẫn biếu quà những cái mối quan hệ mà anh cho là thân tình hoặc là người ơn của mình. Thì đến tận giờ này thì vẫn thế. Trong vòng 6 tháng đấy thì anh nghĩ là bà ấy là một người rất là bản lĩnh. Nhưng mà về sau anh biết là vẫn là một cô gái thôi, cô gái mới bắt đầu yêu thôi. Thì anh trong một bữa tiệc anh gặp một cô gái là giống y chang như bạn gái cũ của anh, và anh không biết gọi tên nó là ghen hay không. Mà lúc đó là anh nói cái gì? Anh có thì cũng giỡn cũng đùa thôi, mà anh nhắc lúc ấy anh uống không được, mà hôm đấy anh lại uống hơi nhiều. Thế thành ra là anh hay nhắc, anh hay giỡn, thì đôi khi mình đùa hơi quá, anh nghĩ là mình hơi vô duyên thì không có nguy hiểm á. Thấy kiểu mà ăn miếng trả miếng cái tình yêu nó bị con nít lắm. Anh Bách có nói là tại vì vợ anh Bách là yêu lần đầu tiên, là anh là người đầu tiên, cho nên là chỉ có phản ứng. Thì em nghĩ không phải là cứ phải yêu lần đầu tiên mới có phản ứng đâu, có thể yêu mấy lần rồi ghen vẫn ghen. Không, ý anh là anh quên mất cái việc là vợ anh cũng là một cô gái. Còn là mặc dù là bạn ấy yêu lần đầu tiên nhưng mà bạn tỏ ra rất là bản lĩnh đến cái việc là đi theo anh đến nhà bạn gái cũ mà. Nên là và đấy là một trong những lý do mà anh biết đây là cái cô gái mà mình bấm vào cuối cùng. Người phụ nữ cuối cùng, ván bài lớn cuối cùng. Đó, hồi nãy giờ là nghe hai câu chuyện của Gia Linh nè, rồi của Tường Vi nè. Không biết ở đây có ai cũng áp dụng cái chiêu là chọc để mà cho bạn trai mình ghen không? Chị Phương cười kìa, chị Phương cười kìa. Misa, anh thấy em giơ tay. Ban đầu em rất là giống Gia Linh, là kiểu là chả có gì hết, cũng ngồi bị đặt bấm điện thoại nhắn tin với mấy con bạn bánh bèo vớ va vẩn thôi, mà cười tủm tỉm kiểu tỏ vẻ rất là nguy hiểm. Nhưng mà nó lại đi quá đà hơn trong những cái lần sau, là vào những cái lần sau thì nó vô tình và cũng có một anh chàng nào đó cũng đang nhắn tin cho em đúng ngay cái lúc mà em đang gặp trục trặc vấn đề đó, thì em quyết định là em nhắn tin cho hai người kia luôn. Nhắn tin, và lúc đầu cái thời gian đầu á là giống như Gia Linh, là em còn thể hiện cho anh kia thấy rằng là mình vậy đó, đó ghen không, anh ghen không, em vậy đó anh ghen không. Nhưng mà đến cái lúc mà khi mà có cái nhân vật người thật, việc thật nó xuất hiện rồi, thì lúc đó em lại rơi vào cái tâm trạng là em không muốn cho cái anh người kia biết nữa, em giấu luôn. Thế anh kia cũng hợp lý đúng không em? Dạ. Và em có lúc đó em có cảm giác là cha, mình làm cái chuyện lén lút sau lưng vậy nó cũng có một cái cảm giác hay. Wow. Thì đó nó rất là nguy hiểm. Thì sau một vài lần, cũng có một cái đoạn thời gian em bị lậm vô cái cảm xúc đó, cái suy nghĩ đó. Thì sau đó em mới tỉnh táo lại, em nói là không có được. Cái cách này là làm nó giống như là mình, giống như anh bảo, nó ăn thua đủ với nhau. Nó không phải là tình cảm, không phải tình thương nữa. Thì lúc đó mình mới nhận ra và mới thay đổi. Anh rất là đồng tình với em, bởi vì là khi người ta yêu nhau đến một cái khoảng thời gian nào á, thì người ta sẽ vừa yêu mà vừa thương nhau. Cái cảm giác đó nó rất là, anh nghĩ nó rất là hay, nó mới là cái sự trọn vẹn của hai người yêu nhau. Là mình không muốn làm người khác buồn, không muốn làm người kia buồn, mình không quan trọng cái cảm giác chiến thắng của bản thân nữa, không quan trọng cái cảm giác là mình hả hê nữa. Lúc đấy nó mất đi rồi, mà mình sẽ
sẽ lo, lúc nào cũng lo người kia buồn, lo người kia tổn thương, lo người kia sẽ suy nghĩ linh tinh, lo cái mối quan hệ nó bị dạn vỡ. Cái đấy là cái điều đáng sợ nhất. Đấy là cái anh nghĩ là một cái cảnh giới khác của yêu, một cái cách yêu khác rồi. Khi mà họ đã vượt qua rất là nhiều những cái gian khó rồi, anh nghĩ là anh cũng nghĩ là có thể là với bản thân mình thì nó là như vậy, nhưng anh nghĩ là cũng có thể với người khác là người ta gặp nhau, người ta yêu nhau là người ta có cảm giác đó ngay. Em nghĩ cái gì cũng cần phải có quá trình, tại vì không phải ai cũng may mắn là vừa gặp cái là yêu liền, là cưới liền được. Câu chuyện đầu tiên là thường là các bạn gái thích làm cho người yêu mình ghen, thì thôi cái gì nó cũng có giới hạn của nó, vừa phải thôi, chứ không là mất công là ăn thua đủ với nhau lại không hay. Ngọt ngào hay muốn đau tim bất thình lình là còn tùy mức độ sai phạm của anh. Ghê vậy, có cảm giác giống như là thêm một lần ăn thua nữa vậy. Câu chuyện của ai? Câu chuyện đó là câu chuyện của em, nhưng mà nó không phải đến mức mà anh thua đủ. Nó không phải là thua đủ luôn. Thật sự là cái này sẽ xảy ra khi mà người con trai đó làm điều có lỗi. Và em kể cái đầu tiên đi, thì là nếu ở mức độ mạnh là bạn ấy lăng nhăng hay có một cái tư tưởng muốn vượt khỏi rào, tăng mức độ từ bạn bè sang một cái gì đấy với một cô gái khác, thì em thường không ghen lòng ghen lộn lên. Em sẽ rất kiên nhẫn thu thập bằng chứng tất cả mọi thứ, tất tần tật từ hình ảnh, like, comment, tin nhắn, inbox đó, rồi em sẽ gửi qua một lần bặt. Nó tăng chứng vật chứng là không thể chối được, và đừng giải thích gì lúc đó nữa. Lúc này bạn chỉ còn một quyết định duy nhất là lựa chọn, tự đưa ra giải pháp, chọn ai, em hay là cô ta. Đó, thì tự cân đo đong đếm cái nào xứng đáng và quan trọng với mình hơn thì đưa ra quyết định. Tại vì thật sự với em á, nếu như mà cái người đó không đến mức quá mức á, là đã ngoại tình ở mức độ cao rồi á. Tại vì nếu ngoại tình ở mức độ cao, nếu mà em phát hiện ra thì em sẽ chia tay. Tại vì lúc đó em không còn có sự tin tưởng nữa. Nếu như người đó có quay lại và tiếp tục thì lúc nào em cũng mang tâm trạng nghi ngờ. Và nếu nghi ngờ thì cái mối quan hệ đó không bao giờ vui và tốt đẹp được. Tại vì cho dù người đó có làm điều đúng đắn hay là em đang nghĩ oan về bạn đó, thì em vẫn sẽ nghĩ là em đang nghĩ đúng và người này vẫn đang làm gì đó sau lưng của mình. Đó, thì em sẽ chọn cách là chia tay nếu ở cái mức độ cao của em là như thế nào? Dạ, là có nghĩa là nếu như là đang quen em mà vẫn có một mối quan hệ là quen với một cô gái khác luôn, là hẹn hò với cô gái ấy, giống như là đang có hai bạn gái vậy đó. Là em với cô gái kia đều có vị trí giống như nhau. Thì là em thấy như vậy. Nhưng mà nếu em nhỉnh hơn một chút thì vẫn được đúng không? Không em thật sự là không hề thích, bởi vì em có một cái giống Vi, chẳng hạn như là em không thích những cái mối quan hệ em gái mưa, chị gái mưa, em họ, chị họ, bà la hoặc bé kết nghĩa gì đấy. Đừng có. Và là người yêu cũ thì cũng đừng. Tại vì cái người yêu cũ là một cái vấn đề vô cùng nhạy cảm. Nhưng mà bây giờ là anh muốn thấy là cái cảnh là lúc đó em cầm hết bằng chứng ra rồi, em đưa cho người con trai đó, lúc đó cái đúng tông giọng của em và thái độ của em sẽ như thế nào lên? Anh em có chuyện muốn nói. Rồi nè, tự ngồi coi lại hết, sao anh không nói gì nữa cả, chỉ có một mình bạn nó nói thôi. Rồi anh quyết định sao? Anh trả lời liền đi, bởi vì anh là người khởi đầu thì anh là người kết thúc. Sợ quá, sợ cảm giác này quá. Không, thật sự là nếu như bạn không làm sai thì không phải sợ. Cao cơ. Em nghĩ đây là một cái rất là văn minh. Tại vì mình ghen lên, xấu mặt mình, không được gì cả. Mà cái người kia còn thấy được cái cảnh mà mình ghen, tức ghen lòng cái lỗ gớm cỡ nào luôn. Cái xong rồi người ta sẽ bị ấn tượng xấu bằng cái hình ảnh mình ghen đó. Trời ơi, cái đó em ghen em còn phải nghĩ em đẹp nữa hả? Ủa anh, tất cả mọi lúc chúng ta đều phải đẹp. Ấn tượng xấu. Kiểu đó mới đáng sợ. Chính xác. Gì là cuối cùng cái bé ngọt ngào nằm ở đâu em? Ngọt ngào thì có một cái thứ hai, nếu như là mình chỉ có dỗi hay là lẫy thôi thì em thường hay có một cái câu của bản thân em thôi, thì em thấy trong mối quan hệ của em thì nó cũng gọi là có hiệu quả đối với bạn em. Thì em hay, chẳng hạn như là anh Bảo đi, thì em hay, anh Bảo hết thương em rồi đó. Đó không, anh làm gì đâu, thì em lại nói vậy kêu vậy đó. Thì đó là một cái cách để cho người ta biết là em có khó chịu về một cái vấn đề gì đó ở mức độ nhỏ thôi. Không có gái nhiều người, em nghĩ là nhiều người vậy á. Anh nghĩ là một câu như vậy nó hiệu quả lắm luôn. Đúng, chính xác. Anh nghe như vậy thôi mà bây giờ anh cũng muốn Gã đông. Gã đông. Như vậy là các con trai thích đúng không?
Không, mà tại vì trong đầu em lúc đó cũng nghĩ chắc hết thương mình rồi mới làm mấy chuyện rồi để cho mình buồn này. Mà em thấy nó giống như là thần chú á anh. Đúng mà cái đó là xìu. Chú thì hỏi là đúng với tông giọng đó đúng không? Đúng rồi, anh nghĩ là đúng như vậy, bởi Đúng vì như vậy, bởi vì đúng như vậy. ba chàng ở đây một cái là cùng đây có làm nhé. Ghê ha. Đàn ông yêu phụ nữ bởi vì phụ nữ là phụ nữ, mà lúc đấy là một trong những lúc phụ nữ nhất. thì đó là Em hai đang bản mặt của em lúc cảm mà giác là hai như chuyện vậy. nó ở hai mức độ khác Em nhau đang suy nghĩ xảy là ra. có nên để cho cái khúc này được lên sóng không ta? Chứ mất công lại mấy anh con trai lại hết đường trốn luôn á. Không, anh vợ anh thì được cái này là biết gu phụ nữ của anh. Và hai vợ chồng hợp nhau đến mức là cũng gần như cùng gu luôn. Vợ anh cũng thích phụ nữ kiểu giống như anh thích. Anh kể luôn, có một lần anh lái xe từ chung cư đi ra, thì trước cửa chung cư nhà anh nó có một cái cứu hỏa. Thì hôm đấy anh lại lấy cái xe 7 chỗ của bạn anh đi. Thì lúc anh mới lái chiếc đó anh không có nhớ là nó có một cái chỗ bậc để chân. Thì cái trụ cứu hỏa nó ở ngay phía đó. Thì bình thường anh lái xe anh thì nhiều năm mà không có sao cả. Thì vô tình lúc đó anh vừa lái ra khỏi hầm thì có một cô gái rất đẹp, đẹp lắm á. Anh nhớ hình như là một cô bé đã có làm người mẫu mà bước đi vào. Thì tất nhiên anh đang vần vô lăng rồi cái đầu anh cứ nhìn theo cái xe nó cứ đi vào cái đầu thì mà đến cái mức gì cái xe nó kẹt luôn vào cái trụ cứu hỏa, kẹt cứng vào luôn, mà anh bị quê. Vợ anh cứ ngồi nhìn cái kiểu phim I Know What You Did Last Summer. Em biết anh đang làm gì, em biết lý do tại sao mà cái câu chuyện nó như thế này rồi. Tôi quê và được câu chuyện nó đã đi vào huyền thoại. Được nhắc đến mỗi lần. Rồi, đó là một câu chuyện rất là thú vị của anh Bách đúng không ạ? Nhưng mà đây bây giờ nè, hồi nãy là Linh nói là bởi vì chính vì Linh nói câu đó mà cả ba chàng trai bên đây đều cảm thấy nó rất là hiệu quả. Bây giờ Linh thử nói lại cái đó coi. Con thần chú á. Anh hết thương em rồi đúng không? Chạy. Từ từ vì tôi muốn coi ai nói được. Thử hết mấy cô gái đây luôn anh. Bây giờ các cô gái quay lại thử coi nè. Cô là Thành, một em thử triệu. câu nói coi. Em nói giọng nam hay giọng bắc? Em muốn nói thường là giọng mạnh gì mẽ cũng được. cá tính lắm. Em nói giọng Bắc này, em quê ở đâu? Hà Nam ạ. Hà Nam gần quê anh ở Nam Định. Anh hết thương em rồi đúng không? Rồi lấy lại tinh thần đi em, lấy lại tinh thần đi nè. Rồi Anh hết thương em rồi đúng không? Ở đây nghe sợ. Đúng là giọng miền Bắc với giọng miền Nam Đấy, nó thì hẳn anh- nhau luôn á. Thương em một Thực chút ra nữa. là- Em nói giọng miền Nam thì sẽ là anh hết thương em rồi đúng không? Đó. Khác hẳn nhau. Chứ nó phải pha thêm một cái chút xíu là nhõng nhẽo á. giọng Linh là xíu nè. như thế nào nè? Anh hết thương em rồi cái gì? Gì? Biết mà, kiểu dạng vậy đó. Kiểu dễ thương, kiểu trẻ con. Rồi Chị Phương kìa anh. cũng nghe cũng được đúng không? Chị Phương. Phương à. Hai ba. Anh hết thương em rồi phải không? Thật ra cái level đó mới là level 1 của chị thôi. Tại vì chị là người á mà chị đã quen người yêu rồi là chị rất là nhõng nhẽo. Và chị hồi đó chị coi phim hoạt hình chị cực kỳ thích chú mèo á, mà đội cái nón có cái ba con của mèo đi hia á, là mỗi lần chị xin cái gì chị là chị xin cái gì cũng được hết á. Bây giờ lúc Vân. Em đại diện cho những phần còn lại, em nói thử một câu để anh nghe coi nè. Em không nói được em như là Phương Linh đâu. Thì bây giờ em thử coi. Cố lên, tập thử lên. Mình đặt mình vô vị trí của nhân vật. Đúng rồi. Đạo diễn mà. Vị trí nhân vật đi. Thoại một câu mà không thuộc là sao? Thoại ba. Anh đang là diễn viên của em này. Anh hết thương em rồi đúng không? Cũng được. Anh muốn nghe Quỳnh Chi một Có một câu thoại hả chị? Có một câu thoại thôi hả? một câu thôi nè. hot mom mà nói thì sao ta? Em nói thiệt với anh Bách, nói thiệt với tất cả mọi người, câu này em chưa bao giờ nói trong đời. Thì bây giờ thử mà. Tôi cũng vậy. Chưa bao giờ em dùng luôn. Bây giờ sau ngày hôm nay chị học em nha Linh. Nhưng mà mọi người biết làm sao nó hiệu quả đối với những mối quan hệ của em không? Tại bình thường em vô cùng lạnh lùng và kiểu cá tính mạnh mẽ, cho nên khi mà em nói câu này có nghĩa là một cái phạm trù rất khác. Cho nên những bạn trai của em sẽ cảm thấy
những bạn trai. Nói gì đây? Những bạn trai kiểu Những người em đã quen á, Chết cho nên là nó hiệu quả. Dạo nào Bình Duyên? Vẫn phải nói hả? Đâu quên đâu. Tự sự là chốt được. Anh hết thương em rồi đúng không? Cũng được. Sắp hết. Nói con này ra cũng mình nam là mình cũng phải. Rồi không, phụ nữ tính ra họ có những cái chiêu thức hay ha. Nữ hay lắm. Chiêu thức rất là hay và cũng là rất là hiệu quả nữa. Ghen cái này kiểu như Phương Linh rất là hiệu quả. Chúc mừng Phương Linh. Im lặng là vàng. La làng là kim cương. La lại vì kim cương. Không là vừa nói này. Cái kim cương ngồi trên kìa. Vàng, ai là người xử sự thái độ khi ghen thì sẽ im lặng? Chị là chị. Không tin. Không tin hả? Hồi bữa mới nói là lòng lộn lên xong. Chị hả? Chị đã nói là tại sao là chị lựa chọn cái im lặng là vàng là bởi vì sao? Bởi vì chị rất hay ghen. Chị nói rồi mà, một cơn gió thổi qua chị cũng ghen. Tại vì chị quá nhạy cảm. Hồi đó đi xem bói thì thầy bói nói Phương như vậy, nhưng mà không đến nỗi như, nhưng mà Phương là tiếp người nhạy cảm và giác quan thứ 6 cực mạnh. Tức là nó chỉ manh nha một chút xíu thôi là Phương có thể án chừng được nó sẽ xảy ra những cái chuyện gì kiểu như vậy á, và thường là đúng tới 80%. Cho nên là lựa chọn của Phương là Phương không thích nói. Nhưng mà không lẽ là im lặng không? Phải có cách giải quyết chứ. Tất nhiên. Phương không thích nói, Phương cứ để đó xem chuyện gì xảy ra. Và Rồi chị em có một gương mặt rất là hiền. Để coi cái chuyện đó gì xảy ra. Để coi. Tất nhiên là ở đây không có phải là lồng lộn lên, không phải là gì hết. Khi bắt đầu mình cảm thấy là nó có dấu hiệu một, tức là lúc đầu là chỉ là một chút mình cái kiểu của Phương là ê, cái tiếp người này hơi giống tiếp người ông hay thích nè. Hai người chưa biết nhau gì hết nhưng mà mình tự nhiên mình có cái cảm nhận đó liền à. Khi gặp rồi sao ta, kiểu như vậy á. Rồi hai người gặp là Phương bắt đầu đánh giá dấu hiệu một, bắt đầu nó sẽ từng nấc, và đến khi khoảng có cái dấu hiệu mà Phương nghĩ là Phương cần lên tiếng rồi thì Phương sẽ dẫn câu ủa vậy hả, hay là bữa nay em để tóc kiểu này đẹp không, lấy hình bạn nó ra tóc kiểu này đẹp không anh, để tóc kiểu này cái dễ thương kiểu vậy đó. Đó là ghê thì cười tưởng tỉm chẳng hạn. Nhưng mà đó chỉ dành cho những cái đối tượng mà mình đã quen được một khoảng thời gian rồi và Phương cũng tương đối hiểu người đó rồi. Cho nên là Phương mới áp dụng cái trường hợp im lặng như thế này. Cũng có những trường hợp chị lồng lộn được không chơi, nhưng lồng lộn của chị nó là như thế này, là những đối tượng đang ở trong cái giai đoạn thích nhau thôi. Một lần duy nhất mà Phương nhớ là Phương lồng lộn, nhưng mà Phương nghĩ lại bây giờ Phương cũng thấy Phương hơi quê. Đó là hẹn nhau cùng đi club bia, mọi người hẹn với nhau ở đó thì vô tình là trong đó có một người bạn là bạn của người yêu cũ Phương. Thì bạn ấy tới, bạn không có biết tình cảnh, bạn cứ hỏi thăm ủa dạo này còn gặp không, còn quen không, kiểu như vậy á, rồi khỏe không, kiểu như vậy đó. Nói, hết rồi, nói trời hôm qua mới nhắn tin vậy, cái đưa thông tin cho Phương coi. Thì cái bạn bên kia thì hai người đang kiểu thích nhau, mến nhau rồi, thì giống như là bình thường mình thấy không có vấn đề gì, mà bữa đó tự nhiên làm rần rộ lắm kìa. Còn mày đặt post hình của Phương với bạn trai cũ của Phương lên rồi kêu là về Di, xong gọi điện cho bạn cũ của Phương, xong rồi tự nhiên đến một lát nữa tôi sẽ gọi người giống như là người tốt nhất với tôi đến thời điểm này đến. Thế là mời một người bạn gái cũ của bạn ấy đến. Lúc đó đúng là nghĩ là mình mới nghĩ là hình như là cái cảm xúc mình kêu nó rần nó khó chịu kinh khủng, mà đứng chung một bàn mà giống như là không một cái cảm xúc nào. Mà thông thường đi chung là bạn ấy sẽ thấy ke Phương giống như là có người đi ăn hay đứng kế là cũng sẽ nếu mà thấy Phương lạnh thì sẽ lấy cái áo khoác cho Phương, kiểu như đó là lơ luôn, không cần quan tâm đến Phương luôn. Phương ngồi kiểu như vậy á, rồi đến lúc về thì bạn ấy chở Phương về và bạn gái cũ thì chạy một xe riêng. Thì tất cả mọi người đều đang ở trạng thái là chưa có chính thức quen cái mối quan hệ nào. Tức là Phương ngồi im, cái kiểu mà vui rồi ha, nay có người nhắc về người kia, kiểu như vậy đó. Tức quá, lấy tay cắn đó. Vậy đó được không? Kệ tôi, kiểu như vậy đó. Dễ thương ha, anh thấy dễ thương. Anh chưa Khủng lắm anh ơi. Anh chưa bị cắn. Không, em nghĩ là em cũng tự thấy mắc cười đó mà. Dễ thương mà. Anh chưa được ai ghen như vậy rồi. Em tức quá mà em không nói được, tại vì chưa có nói với nhau là quen những lúc mà mình ghen thì không được. Mà tức quá, cắn rồi, chỗ làm cái gì vậy? Tức quá thì ghét, kiểu như vậy đó. Em làm như vậy lắm. Ví dụ em mà là đàn ông thì anh sẽ nói là tự mang nhục. Rồi nhưng mà sao phải làm như vậy? Không phải, tại vì thật ra là nó chưa thấy đâu hết mà mình cảm thấy mình bực mình. Như vậy là anh thấy em không phải lấy câu im lặng là vàng. Không, tại vì im lặng là vàng đối với những người đang ghen. Em đang kể một cái đối tượng khác, tức là có những lúc khi mà em hiểu rõ cái đối phương rồi và đã quen, đã xác định chủ quyền rồi đó, thì em thấy im lặng là vàng.
Bởi vì em có quyền chủ thế tấn công mà. nghĩa Còn là ở trong cái trường kiểu hợp ghen em của không em có nó khá quyền. là- Em không có quyền gì hết, chỉ gọi là mến nhau mà vẫn chưa nói rõ ràng thì tự nhiên lúc đó em không biết diễn tả làm sao ấy. Ghen của Phương khá linh hoạt đấy chứ. Chị khá là linh hoạt đó, không biết đường nào mà lần. Gọi là Sợ, đàn ông sợ. Anh nghĩ đàn ông còn sợ một nhất. trường hợp nữa ghen của chị đó là có những trường hợp em không cần mở điện thoại, em không cần mở Facebook, tức là em cũng không quan tâm, nhưng tự nhiên chẳng hạn như là Bảo là người yêu chị mà Bảo đi chơi với em Bách mà Bách chụp một cái hình cùng hết luôn á, tức là chụp cái mặt bàn cà phê thôi, tự nhiên em ngồi em thấy ủa sao cái điện thoại của Bảo cái bên có cái điện thoại của ai đó vậy đó. Là thôi rồi cái em đang ngồi thấy chữ Highland chẳng hạn. Sớm hôm quá. Cực kỳ sớm hôm. Xong cái em sẽ gọi cho anh Bách. Ủa anh Bách đang đi uống cà phê hả? Anh đang uống cà phê. Anh đang uống cà phê với Bảo thì có bạn đó luôn phải không anh? Cái Bách vậy anh nói với Bảo lát em tới chơi nha. Quéo luôn thiệt. Em tới thiệt. Đi về. Quéo hết Em người tới luôn. thiệt. Và em nhớ là cái câu chuyện nó na ná như vậy thôi. Và đúng mùng 2 Tết tại nhà bạn em, và bạn em với lại một người khác, cái bạn gái cũ đang ngồi đánh bài chung với cả nhà đó, và em tới trước cửa, em đứng kế bên luôn. Vô chúc Tết luôn. Vô làm cái luôn. Nhưng mà đấy là cái cách của em, nhưng mà anh hỏi lại nhé, em thấy nó hiệu quả không? Em tới trước nhà em không có bước vào, em vẫn gọi điện. Và khi em đứng ngoài em thấy bạn em úp cái điện thoại xuống, không có nghe điện thoại của em. Em nói nếu như mà nghe điện thoại của em là phải bước ra ngoài là đã thấy em rồi, là sẽ không cần phải đụng mặt hết. Nhưng mà khi mà em úp xuống, đến khi mà gọi thứ 10 hay 11 gì đó thì em bước đứng kế bên luôn, vẫn chưa nhận ra. Mở bài lên nhất là nhìn thấy em. Năm mới nhiều sức khỏe nha em. Bài đêm quá nha. Xong rồi Trở bài là 21 tuổi rồi. xong rồi mọi người đi ra ngoài thì em chỉ nói là đơn giản em tới đây chỉ để em nói rằng là cái gì em cũng có thể biết. Anh Bảo nhiều lúc người ta nói đỏ bạc đen tình nên chắc anh đó anh đâu. Sau đó thì bạn ấy thực sự là có những lần tụi em cũng im lặng cũng như mà không có hiệu quả, nhưng sau lần đó bạn ấy thực sự đến gặp em hối lỗi và thấy có vẻ tàn tạ hơn. Làm cho thương nó. Yếu luôn ha. Nói chung ghê quá. Nói chung là ngày hôm nay không bạn thấy sợ phụ nữ đó, em lại thấy sợ các bạn nữ. Rồi, cảm ơn chị Phương. Rồi, câu chuyện tiếp theo. Cảnh giới cao nhất của sự ghen chính là làm mình càng đẹp rực rỡ hơn. Chi á, Chi nói một cái khía cạnh khác và nó dựa trên suy nghĩ cũng như kinh nghiệm của mình thôi. Đó là thực ra Chi cũng là người rất là ghen. Chi ghen dữ lắm. Tức là nó sẽ chia thành hai giai đoạn. Giai đoạn mới yêu nhau và giai đoạn yêu lâu. Thì ở mỗi giai đoạn mình sẽ ghen một kiểu khác nhau. Khi mà mới yêu mình chưa có hiểu nhau nhiều, nên là mình còn hay giống như chị Phương vậy. Mình dễ suy diễn lắm. Tại vì mình chưa hiểu mà, mình chưa biết người ta cái bản chất người ta như thế nào, nên là mình chưa có nhiều niềm tin. Khi mà chưa có nhiều niềm tin, mình ghen dữ lắm. Tại vì khả năng suy diễn của phụ nữ đúng như Bảo nói. Nên là Chi mà thấy chỉ cần bạn của Chi có một tin nhắn của nữ giới và bạn Chi trả lời nhiều hơn 3 câu, hoặc là có những cái icon thôi, là với Chi là Chi đã không hài lòng rồi. Nói chuyện với nữ giới mà vui vẻ một chút thôi là Chi đã không thích rồi. Trải quá vậy. Cái này là cũng không có gì phải giấu trên truyền hình, tính mình sao thì mình phải vậy thôi. Tức là Sao Bảo qua đây luôn vậy anh Bảo? Anh thấy hồi hộp. Anh qua anh đứng trên tìm điểm giữa. Cần hơi ấm. Thí dụ tại vì nhắn tin qua lại á, thì Chi không có thích cái kiểu đó. Và Chi đã từng có những cái hành động cương quyết như thế này. Tất nhiên chỉ là khi mới yêu thôi. Khi mới yêu mình mới nóng tính, từ từ mình sẽ hiểu. Nhưng mà khi mới yêu là thậm chí đang đi cùng với nhau đi, thì mình tình cờ mình nhìn thấy, mình chỉ nhìn qua rồi, thì khi cái cơn của mình lên đó mình khó kiềm chế lắm. Mình nhìn qua mình thấy cái cách trả lời dấu chấm dấu phẩy hoặc cái câu nó có một cái vài đại từ thâm mật chút xíu hơn cái mức mình muốn thôi, là Chi cầm điện thoại và Chi quăng ra ngoài cửa sổ. Đổi điện thoại nữa nha. Chi là một lần như vậy thôi là từ sau trật tự, không bao giờ nhắn tin cho bạn nữ nữa. Trật tự. Là coi như là không nói gì luôn. Không nói gì luôn. Kiểu là đang thấy nhắn tin thấy là lạ cái là tự nhiên cầm anh cho em mượn điện thoại. Không ai nói luôn, không mượn điện thoại luôn. Không mượn luôn. Chi chỉ cầm lên và Chi quăng thẳng ra ngoài. Và Rất sau lạnh đó nguyên một quá trình trên chuyến xe Chi không nói gì nữa. Bạn Chi sẽ tự thu xếp việc mất thông tin, mất số liên lạc, mất cả tài khoản hay như thế nào đó. Bạn Chi tự im lặng, tự làm việc phía sau. Thì là tại vì Chi không muốn nói nhiều, nhưng mà rõ ràng bạn Chi hiểu là tại sao Chi làm như vậy. Và sau này cẩn trọng giúp Chi những cái việc khiến cho Chi buồn và khiến cho Chi cảm thấy tổn thương. Tức là mình không thích bạn trai của mình
thân mật với bạn nữ là chuyện bình thường. Em thấy lạnh rồi đó. Nhưng Chi cũng nói lại là thực ra người bạn của Chi có chịu được cái tính đó của Chi cũng là có lý do. Tại vì cái quan điểm của em á, là muốn người ta tử tế với mình như thế nào thì mình cũng phải như vậy với người ta. Em không có nhắn tin, thí dụ em mà có bạn trai rồi là em không có nhắn tin nhiều với đàn ông. Xong việc là chỉ đúng nội dung công việc thôi chứ không có anh ha ơi em rất hạn chế. Hi hi là không bao giờ với em luôn. Nên là chính vì khi mà mình cho người ta biết á, là mình như vậy thì mình mới có quyền đòi hỏi người ta. Chứ nếu mà mình đòi hỏi nhiều mà mình không có làm gương á là không có được. Em được cái là em chịu khó làm gương. Và sau này sau này khi mà yêu lâu rồi á thì lại nghiệm ra một điều như thế này là tại mình vì... nên quăng cái thằng đó ra được ngoài cửa sổ hơn là cái điện thoại. Không anh, tức là tất nhiên là với những người nào mà họ chịu được cái tính đó của mình là họ phải thương mình lắm, thật sự. Tại vì em hơi bị quá. Bây giờ em ngồi em nói ra em thấy quá. Nhưng mà đây cái vấn đề là làm mình rạng rỡ hơn là như thế nào? Đó là khi mà đã quen lâu. Khi đã quen lâu anh rồi. xin lỗi nha, anh xin lỗi. Rồi mình ngắt qua cái đoạn đó một tí. Anh thấy cách đó hay. Nghĩa là mình không cần phải nói nhiều khi mà đã yêu rồi ha. Không cần phải nói nhiều, không cần phải giải thích nhiều, chỉ có hoặc là không thôi mà. Thì lúc đó em làm vậy là anh đối với anh thì nó rất là tốt bởi vì anh nó tiếc của. Ok, go on. Không, đối với Bảo cũng tốt lắm. Bảo cũng tiếc cái điện thoại. Và ở gần em là rất cẩn thận đồ đạc. Tại vì em cứ không hài lòng là điện thoại, đồng hồ, giá trị như thế nào em không care, vứt ra ngoài hết. Để hiểu em đang suy nghĩ cái gì và hiểu cho em. Lúc đấy nó chỉ còn mỗi anh ở đó. Cách quay trở lại là cái phần mệnh đề của mình hơn, đúng không? đó là thực ra Chi nghĩ là phụ nữ rất là đáng thương, họ rất là thiệt thòi. Tại vì sở hữu cái giác quan thứ 6 là một điều không phải sung sướng, rất mệt mỏi trong đầu óc. Phụ nữ ước ao rất nhiều lần được trở nên dễ, gọi là dễ tính, dễ hiểu như đàn ông, ít suy nghĩ, ít suy diễn như đàn ông cho đời sống nó dễ thở. Nhưng đã sinh ra là phụ nữ thì phải chấp nhận là hay suy diễn. Vì vậy khi mình đã có một người mình thương và mình xác định là mình cần người ta ở bên cạnh mình, và thí dụ lỡ người ta là một người ngoại giao, làm công việc đi hoài, gặp phụ nữ nhiều, thì chẳng lẽ bây giờ mình không chịu được, mình ghen miết thì chẳng lẽ mình đánh mất cái người đó? Không được. Thì mình phải bằng cách nào? Đó là mình phải dung hòa, mình phải hiểu được rằng đây là người bản chất mình đã tìm hiểu rồi, là người tốt, mình tin người ta. Khi tin không xem điện thoại, khi đã lâu dài rồi là Chi không xem điện thoại của người đó. Người đó đi đâu Chi cũng tôn trọng, không gọi nhiều, không hỏi nhiều, anh đi đâu anh cứ đi. Bởi vì thời gian đó mình dành để mình quay lại, mình chăm sóc bản thân mình xây dựng cái công việc của mình. Và khi hai người, mỗi người đều có một cái việc ngầm thỏa thuận với nhau là chúng ta hiểu nhau. Tại vì yêu lâu không cần dành nhiều thời gian cho nhau. Yêu lâu là dành thời gian cho công việc và mình chỉ là một phần của cuộc đời nhau thì nó sẽ bền lâu. Gặp nhiều sẽ chán. Vậy hả? Dạ vâng ạ. Không, cái đó tùy. Nên là đó là quan điểm của em. Dạ. Nhưng có những người yêu lâu và càng thích ở gần nhau hơn. Đúng rồi, anh là một dạng, hoặc là cũng có thể vì anh không sống thiếu phụ nữ được cho nên là... Thế là em cảm thấy là với em thôi, thế thì hai người đàn ông này tuyệt vời quá. Em thì ai yêu em sẽ hơi mệt khoảng này. Tức là em không thích ở gần ai quá lâu, quá nhiều, bởi vì nó sẽ đem lại cái cảm giác nhàm chán. Em hay xin phép bạn trai của em có những khoảng thời gian tạm dừng, không phải dừng, mà là mỗi người lo công việc và ít gặp gỡ để mình duy trì cái tình cảm của mình, và lúc đó là mình xác định tin nhau. Không, đó mới chính là màu sắc của cuộc đời mà. Mỗi người mỗi cách, mỗi người một suy nghĩ thôi. Như Bảo nghĩ, không biết anh Bách sao, nhưng mà Bảo thích là có thể là không phải cần phải nói chuyện với nhau liên tục, nhưng mà chỉ cần là thấy nhau trong cái không gian đó là được rồi. Chỉ cần là ở chung một cái không gian rồi bạn nó cứ làm công việc của bạn đó. Có khi có những đối tượng á, Phương thấy nha, các bạn tâm sự là thời gian đầu các bạn thích, nhưng mà riết rồi thì đàn ông mà trở lại bản tính của mình thì lại cũng thích được tự do nữa, cho nên tự nhiên không phải thời gian riêng em là em đi đâu em cũng dắt bạn gái em theo hết trơn á. Đi với bạn bè là em càng cố gắng. Có những người là phải thoát ra khỏi vợ, thoát ra khỏi bạn gái mới thở được. Còn có những người là gặp bạn gái như là hơi thở hay sao? Ghi cái hơi, gặp hít mấy cái. Cái quan trọng anh nghĩ là trong cuộc sống á, cái chuyện nhất là chuyện tình yêu á, thì cái chuyện phù hợp là quan trọng nhất, chứ không phải chuyện tốt xấu hay là hay dở, hay là đẹp, hay là giàu, hay là cái gì. Tất cả nó đều là một cái yếu tố thôi. Tất cả những cái điều đó nó chỉ là những cái yếu tố để mình có thể đến bên nhau. Thì mình đến bên cạnh nhau rồi thì mình sẽ hiểu là thực sự là mình có hợp với nhau không. Cái chuyện phù hợp là quan trọng nhất, bởi vì tất cả những cái yếu tố còn lại nó có thể mất đi. Nó mất đi hoặc là nó gia giảm trong cùng với thời gian mình sống á.
Nên là cái quan trọng là cái bản chất gốc là mình có phù hợp với nhau hay không. Nếu mình phù hợp thì cũng như là như Chi thì Chi sẽ phù hợp với những người mà rất là thích công việc, rất là mê công việc, rất là mê những cuộc sống ở ngoài. Và hoặc là người ta đủ thương em để chấp nhận em thôi anh, chứ nhiều khi người ta không đồng ý với em. Nếu mà họ chấp nhận quá thì anh cũng nghĩ là cũng khó, hoặc sẽ đến một thời gian họ thích nghi được với nhau, hoặc là sẽ không thích nghi được. Dạ, thích nghi. Thì anh nghĩ là tình yêu cái chuyện quan trọng nhất là phù hợp thôi. Hợp có thể hợp trong một giai đoạn ha, 5 hay 10 năm, 20 năm, 30 năm cũng là hợp trong giai đoạn đó. Thì mình sẽ tin trong giai đoạn đó thì nó bớt ghen hơn. Rồi ngày hôm nay có thể là nghe rất là nhiều những cái câu chuyện ghen, những cái cách ghen của các bạn nữ. Thế thì em biết tại sao lúc nãy anh xin chụp hình với 9 bạn không? Sao anh? Hôm qua vợ anh FaceTime điện thoại cho anh bảo là mới đi khu du lịch thì bên Mỹ á. Gặp trai không đúng không? Và có 2 anh Mỹ trắng cứ đi theo. Rồi xin Facebook, xin số điện thoại, xin Twitter, các thứ hoài mà kể lại với anh. Một anh còn biết một anh gốc Ý luôn. Anh bảo là tiếng Anh của em không tốt lắm. Em tại sao em có thể nói chuyện nhiều đến mức là biết người ta gốc Ý? Không, thế em biết vậy đó. Em nhìn là em biết gốc Ý ấy, đẹp trai lắm. Nên hôm nay anh phải quăng quả hình luôn 9 cô luôn. Trời ơi, vậy cũng là anh biết. Dễ đó là cái cách ghen của anh đúng không? Thế còn B-Max với GA như thế nào? Có cách ghen nào mà các bạn từng thể hiện? Bản thân B-Max thì có đã từng ghen là khi mà mình thấy bạn gái mình nhắn tin với một bạn trai lạ nhiều quá, xong rồi mình đọc lên thì mình thấy thật sự là nó có vấn đề thì mình chỉ nói là anh không muốn đọc cái tin này lần nữa và em phải chấm dứt cái mối quan hệ này ngay. Mà nói giọng nhẹ nhàng vậy hả? Nếu không thì đó là tùy em quyết định. Rồi GA? Em thì là kiểu như mỗi lần em ghen em cũng hay nhây á, mặc dù là trong cái nhây đó là nếu mà làm sai lời là có chuyện á. Ví dụ như em thấy tin nhắn đó thì em kiểu ai chứ? Trai hả? Liệu mà xóa đi nha. Rồi, nếu mà không xóa là có chuyện á. Thì thường là vậy, chứ em không thích làm rầm. Nói chung là mỗi người sẽ có một cách ghen khác nhau. Cá nhân Bảo đi thì đập đồ cũng có, chọi đồ cũng có, tất cả mọi cung bậc cảm xúc đều có hết. Tại vì có thể nói là Bảo giống như chị Mai Phương đó, em thiệt là em như Sherlock Holmes vậy đó. Em nói thật là chỉ cần là nghe tiếng điện thoại mà ở bên kia có một cái gì đó lạ thôi là em biết liền, hoặc là em nhìn tấm hình nên em cũng có thể biết liền. Người ta đi cái chỗ đó tới nhà em bao nhiêu lâu và thời điểm nào em biết bao nhiêu phút tới luôn, mà chỉ cần nó chệch đi thôi là em cũng có thể biết được liền. Nhưng mà đó là ngày xưa, còn bây giờ thì em quá sợ với những cảm giác đó rồi. Tại vì thực ra ghen nó cũng có cái thú vị của nó, nhưng mà ghen quá lại không hay. Tại vì đến khi một lúc nào đó rồi đó thì chúng ta nên để dành sức lực và năng lượng của chúng ta. Yêu là một cái điều cũng rất là cần thiết, nhưng mà cũng không đến mức mà chúng ta phải đôi khi là ghen. Bởi vì đôi khi dại quá mất khôn, ghen quá là mất khôn mà đánh mất luôn cả chính mình. Thì đó là cái điều không có nên chút xíu nào hết. Thì rất là cảm ơn Hoàng Bách. Có thể nói là anh rất là duyên dáng, rất dễ thương. Và những câu chuyện của anh cực kỳ thú vị luôn. Một tràng pháo tay cho anh ạ. Và hy vọng rằng là tất cả quý vị khán giả cũng như các bạn chúng ta cũng đã có được rất nhiều kinh nghiệm sau cái buổi ghi hình ngày hôm nay. Và đặc biệt là như lời Hoàng Bách nói, chúng tôi chỉ mong mỏi rằng các bạn cũng sẽ kiếm được một ai đó thật sự là phù hợp để các bạn có được một tình yêu trọn vẹn và thật đẹp cuộc đời của mình thôi. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22h30 Chủ nhật tuần sau trên kênh HTV7 các bạn nhé. Và các bạn cũng thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCVMedia cũng như là cổng thông tin Love TV. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào, hẹn gặp lại ạ.